Thì bây giờ khoa học họ cũng đã bắt đầu tìm ra rằng là cái vật chất, cái không gian, cái thời gian nó dính vào nhau. Cái này không có thể lấy ra khỏi cái kia được. Thời gian không có thể nào lấy ra khỏi không gian. Vật thể cũng không thể nào lấy ra khỏi thời gian, lấy ra không gian. Thì khoa học bây giờ họ đã tìm thấy được cái liên hệ không thể gọi là bất khả phân ly của tất cả các hiện tượng. Vậy thì khi mà mình còn cái phân biệt tâm và vật là hai cái riêng biệt, thì mình còn có tri giác sai lầm. Và đó là một cái niệm, đó là một cái ý tưởng, đó là cái tri giác sai lầm. Và khi mình có cái quan niệm rằng không gian và vật thể hai cái là đều có, hoặc là có tách biệt ra nhau, thì mình vẫn còn tri giác sai lầm. Khoa học lâu nay thì bị kẹt vào cái ý niệm tâm và vật, và có một quan niệm nó hơi duy vật về cái tâm. Nhưng mà bây giờ thì người ta đã bắt đầu thấy rõ hơn, nói rằng là cái tâm của mình đó là do cái sự, nó là do những cái sự chuyển động, sự phối hợp giữa những cái tế bào não mà nó làm thành ra những tư tưởng, những tình cảm, năm uẩn, thọ tưởng hành thức là sản phẩm của não. Và não là bản chất, là nguồn gốc của thức. Cũng giống như là gan á, lá gan nó làm ra mật vậy đó, thì là cái não bộ nó làm ra cái tâm thức. Thì quan niệm này là quan niệm duy vật, một quan niệm lâu nay của khoa học, nhưng mà quan điểm này bây giờ bắt đầu bị lung lay. Nhờ cái khoa học lượng tử, thành người ta thấy rằng cái quan điểm đó nó có những cái sai lầm. Ví dụ như là khi mà họ nghiên cứu những cái hạt vật chất á, những cái elementary particle, thì họ rất là ngạc nhiên thấy rằng là thỉnh thoảng những cái hạt đó nó mang cái hình tướng của một cái sóng, của một cái đợt sóng, a wave. Nhưng mà thỉnh thoảng thì nó không phải là sóng, mà nó là cái hạt. Và trong cái đó, trong cái niệm của mình, trong cái trí giác của mình đó, là mình chỉ có thể là một thôi. Nếu là cái hạt thì nó chỉ có thể là hạt thôi. Và nếu nó là một làn sóng đó, thì nó chỉ là làn sóng thôi. Nhưng mà trong sự thực thì các nhà khoa học đều công nhận rằng chính cái anh chàng đó có khi nó biểu hiện ra như một cái hạt, có khi nó lại biểu hiện ra như cái sóng. Gọi nó là hạt cũng không có xong, mà gọi là nó là sóng cũng không xong. Cho nên mới đặt ra cái danh từ mới gọi là hạt sóng, wavicle. Wavicle tức là particle với wave. Ông độc cười được không thắng? Thì ở bên đạo Phật nó có Namarupa, danh và sắc. Namarupa thì nếu mà mình làm cho hai chữ nó dính lại, danh sắc là một, thì nó cũng giống như là wavicle. Nó là một và là hai. Và khi nó tùy theo cái tâm của mình, khi mà tâm của mình
đặt những cái câu hỏi để muốn biết cái tướng và cái dụng của cái hạt, thì cái đó nó hiện ra dưới hình thức cái hạt. Mà khi mình muốn tìm hiểu nó, đặt những câu hỏi về cái tác dụng của một cái đợt sóng, thì nó là hiện ra sóng. Thì cái đó nó là sóng hay là hạt, là do cái tâm của mình. Và trong cái khoa học lượng tử bây giờ đó thì ai cũng nói là những cái lượng tử, khi mà mình không có quan sát nó đó, khi cái tâm mình không quan sát nó, thì hình như là nó có mặt trong không gian, nó có mặt cùng khắp hết. Cái bản chất của nó là phi cục bộ, tức là non-local. Nhưng mà khi mà mình bắt đầu đưa cái tâm vào mình quan sát á, thì lúc đó mình thấy nó có một cái vị trí, nó có cái tốc độ. Và vì vậy cho nên khi mà cái tâm mà để vào quan sát thì sự vật nó thay đổi. Và vì vậy cho nên người ta biết rằng là bắt đầu thấy rằng cái vật thể nó không phải là một cái thực tại độc lập ngoài tâm, không phải là cái thực tại độc lập ngoài tâm. Bởi vậy cho nên cái quan niệm gọi là tâm và vật là hai cái khác nhau là nó sai. Và trong đạo Phật từ lâu rồi thì mình đã học rằng là cái đối tượng mà của giác quan của mình, của tâm thức của mình, nó là đối tượng. Và vì vậy cho nên cái tâm của mình gọi là ý. Và cái đối tượng của nó là pháp. Ở trên này có mắt, tai, mũi, lưỡi, thân. Ở bên này có sắc, thanh, hương, vị, xúc. Và cái thứ sáu là ý và pháp. Thì pháp tức là đối tượng của ý. Và trong đạo Phật luôn luôn nói rằng thế giới thực tại chỉ là đối tượng của tâm ý thôi. Chỉ là đối tượng của tâm ý, chứ không có bao giờ nói thực tại là một cái nó tồn tại độc lập ra ngoài tâm ý. Và theo đạo Phật á, thì mind với object of mind không thể tồn tại độc lập được. Không thể nào có cái ý nó độc lập với cái pháp. Thì đạo buộc á, ngay từ lúc ban đầu đã thấy cái bất nhị của chủ thể và đối tượng, tâm và vật.